Messi sẽ chốt giải nghệ đội tuyển vào tháng 3 năm 2026. Khi nào Messi giải nghệ đội tuyển? Không phải hôm nay, nhưng Lionel Messi đã bắt đầu nói đến thời điểm phải đưa ra quyết định. World Cup 2026 không còn là câu chuyện xa xôi, và với Messi, đây không đơn thuần là việc có tiếp tục thi đấu hay không, mà là câu hỏi lớn hơn, liệu anh còn đủ thể lực, đủ cảm giác và đủ giá trị chuyên môn để góp mặt ở sân khấu cao nhất hay không? Trong một cuộc chia sẻ gần đây, Messi đã lần đầu tiên nói về World Cup 2026 theo cách rất thận trọng, không hứa hẹn, không khẳng định và cũng không đóng lại cánh cửa. Anh thừa nhận rằng bản thân chưa thể chắc chắn về việc có tiếp tục cùng đội tuyển Argentina tham dự kỳ World Cup tiếp theo. Với Messi, mong muốn thì vẫn còn, nhưng mọi thứ sẽ phụ thuộc vào cảm giác thi đấu thực tế. Anh nói rằng mình hy vọng có thể góp mặt, nhưng đồng thời cũng cho thấy sự sẵn sàng cho kịch bản ngược lại. Nếu không đủ điều kiện thi đấu, anh vẫn sẽ có mặt ở World Cup dù chỉ là trên khán đài. Một cách nói rất Messi, bình thản, thực tế và không tô hồng tương lai. World Cup luôn mang ý nghĩa đặc biệt với Messi, không chỉ vì đó là giải đấu lớn nhất hành tinh, mà còn vì hành trình rất riêng mà anh đã trải qua cùng Argentina. Từ những lần thất bại cay đắng, những chỉ trích nặng nề cho đến khoảnh khắc nâng cao chiếc cúp vàng năm 2022, với Messi, World Cup là ký ức, là cảm xúc, là cả một phần cuộc đời. Khoan đã, trước khi nói đến thời điểm Messi đưa ra quyết định cuối cùng, cho mình xin phép chen ngang một chút. Thật ra làm những nội dung thế này cũng chỉ mong kiếm được chút chi phí để duy trì kênh, tiếp tục kể những câu chuyện bóng đá tử tế cho mọi người. Và nếu bạn là fan của Messi thì trong tủ đồ của mình thật sự rất khó để thiếu một bộ áo đấu của anh tại World Cup. Đặc biệt là áo đấu World Cup nơi Messi đã đi trọn cả một hành trình từ nước mắt đến đỉnh cao năm 2022. Mình để link ở đây, một shop bán áo đấu Messi World Cup, vải cao cấp, in sắc nét, không bay xù, đủ size để anh em lựa chọn. Và biết đâu, đây cũng có thể là bộ áo World Cup cuối cùng của Messi nếu anh quyết định không tiếp tục vào năm 2026. Còn bây giờ, mình quay lại câu chuyện chính, khi nào Messi sẽ chốt quyết định với đội tuyển Argentina. Messi từng chia sẻ trước báo chí là anh đánh giá rất cao đội tuyển Argentina hiện tại. Theo anh, đây là một tập thể có chất lượng rất đồng đều, với nhiều cầu thủ đã quen với chiến thắng, có tư duy mạnh mẽ và khát khao chinh phục những đỉnh cao mới. Anh dành lời khen cho ban huấn luyện, cho huấn luyện viên Scaloni, những người đã xây dựng nên một tập thể ổn định, gắn kết và có bản sắc rõ ràng. Một đội tuyển không phụ thuộc hoàn toàn vào Messi như trước đây. Và chính điều đó khiến câu chuyện trở nên khác đi. Argentina giờ đây có thể mạnh mà không cần Messi phải gồng gánh mọi thứ, nhưng Messi nếu trở lại cũng không còn ở vai trò trung tâm tuyệt đối. Anh sẽ là người dẫn đường, là đàn anh, là điểm tựa tinh thần, nhiều hơn là nhân tố quyết định duy nhất. Vấn đề lớn nhất lúc này không nằm ở đẳng cấp mà nằm ở thể trạng. Messi hiểu rất rõ rằng World Cup là giải đấu khắc nghiệt, nhiều trận đấu liên tiếp, nhịp độ cao và chạm lớn, áp lực nặng nề. Và với một cầu thủ đã bước sang bên kia sườn dốc sự nghiệp, mỗi phút trên sân đều phải trả giá bằng thể lực. Chính vì vậy, Messi và ban huấn luyện Argentina đã có một kế hoạch rất rõ ràng. Lionel Messi thực tế đã có một khoảnh khắc mà nhiều người xem như lời chào khán giả dành riêng cho các cổ động viên Argentina. Đó là trận đấu chính thức cuối cùng của anh trên sân nhà trong màu áo đội tuyển quốc gia. Và đúng như cách Messi vẫn làm suốt sự nghiệp, khoảnh khắc ấy diễn ra theo cách không thể điện ảnh hơn. Trước Venezuela, tại sân Monumento, Messi ghi 2 bàn thắng, góp công lớn trong chiến thắng 3-0 của Argentina. một trận đấu thuộc loạt trận áp chót vòng loại World Cup 2026 khu vực Nam Mỹ, nhưng bầu không khí trên khán đài lại mang nhiều cảm xúc hơn một trận cầu thông thường. Bởi ai cũng hiểu, đây có thể là lần cuối cùng họ được thấy Messi thi đấu chính thức cho đội tuyển trên sân nhà. Hơn 81.000 khán giả đã lấp kín Monumento, khắp các khán đài là những tấm băng rôn lớn nhỏ với cùng một thông điệp: cảm ơn Lionel Messi 11. Tên anh được hô vang không ngừng như một lời tri ân dành cho cầu thủ đã gắn bó với màu áo Argentina suốt gần 2 thập kỷ và trở thành biểu tượng lớn nhất trong lịch sử bóng đá nước này. Cú đúp vào lưới Venezuela cũng giúp Messi nâng tổng số bàn thắng cho đội tuyển quốc gia lên con số 114, một cột mốc cho thấy sự vượt trội tuyệt đối. Messi bỏ xa người đứng thứ hai trong danh sách ghi bàn mọi thời đại của Argentina là Gabriel Batistuta, tới 58 bàn, khoảng cách mà rất nhiều người tin rằng sẽ còn tồn tại rất lâu. Chính vì thế, truyền thông châu Âu cũng có những góc nhìn khá rõ ràng. Tờ Marca của Tây Ban Nha cho rằng, dù Messi chưa đưa ra xác nhận chính thức về việc dự World Cup 2026, nhưng trong nội bộ đội tuyển Argentina và những người thân cận với anh, kịch bản Messi góp mặt vẫn được xem là khả năng rất cao, trừ khi xuất hiện những vấn đề nghiêm trọng về chấn thương. Và có lẽ tất cả những khoảnh khắc ấy càng khiến quyết định sắp tới của Messi trở nên nặng cảm xúc hơn bao giờ hết. Theo đó, trận Finalissima giữa Argentina và Tây Ban Nha dự kiến diễn ra vào ngày 27 tháng 3 năm 2026 trên sân Lusail sẽ đóng vai trò như một bài kiểm tra cuối cùng. Không phải ngẫu nhiên khi trận đấu này được xem là mốc thời gian quan trọng. Đây là cuộc đối đầu với một đối thủ hàng đầu châu Âu, cường độ cao, nhịp độ nhanh và đặc biệt diễn ra trên chính sân vận động nơi Messi từng nâng cao chiếc cúp World Cup 2022. Với Messi, đây sẽ là cơ hội để tự trả lời câu hỏi quan trọng nhất: liệu anh còn đủ thể lực để chơi trọn vẹn 90 phút trước một đối thủ đẳng cấp cao hay không? Nếu Messi cảm thấy cơ thể mình vẫn đáp ứng được yêu cầu, vẫn theo kịp nhịp độ, quyết định tham dự World Cup 2026 sẽ trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Ngược lại, nếu cảm giác thi đấu không còn trọn vẹn, nếu thể lực không cho phép, Messi cũng sẵn sàng dừng lại ở đỉnh cao, không tiếc nuối, không níu kéo. Đó là sự phân vân rất con người. Một bên là khát khao khép lại sự nghiệp quốc tế bằng một kỳ World Cup cuối cùng, một bên là lựa chọn rời đi trong danh dự khi hình ảnh vẫn còn đẹp nhất.
Cũng cần nhắc thêm một chi tiết quan trọng, quyết định của Messi không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân anh mà còn tác động trực tiếp đến cách Argentina chuẩn bị cho World Cup 2026. Nếu Messi xác nhận tham dự, ban huấn luyện sẽ xây dựng kế hoạch xoay quanh việc quản lý thể lực cho anh. Thời lượng thi đấu, vai trò trên sân, thậm chí cả cách tiếp cận trận đấu của Argentina cũng sẽ được điều chỉnh. Messi có thể không đá đủ 90 phút mỗi trận, nhưng sự hiện diện của anh vẫn mang ý nghĩa chiến thuật và tinh thần rất lớn. Ngược lại, nếu Messi quyết định không góp mặt, Argentina sẽ bước vào World Cup với một diện mạo hoàn toàn mới. Khi đó, đội tuyển sẽ đặt niềm tin trọn vẹn vào thế hệ kế cận. Những cầu thủ đã trưởng thành trong môi trường chiến thắng suốt vài năm qua, áp lực sẽ khác, kỳ vọng cũng khác và trách nhiệm sẽ được san sẻ đồng đều hơn. Với người hâm mộ, đây cũng là khoảng thời gian đầy cảm xúc, không còn sự háo hức đơn thuần mà là sự chờ đợi xen lẫn lo lắng, bởi ai cũng hiểu, mỗi kỳ World Cup trôi qua là một cột mốc không thể quay lại. Messi không vội vàng, anh đang lắng nghe cơ thể mình, lắng nghe cảm giác thi đấu và lắng nghe cả những người xung quanh. Quyết định cuối cùng, dù là gì cũng sẽ được đưa ra khi mọi thứ đã rõ ràng nhất. Và khi thời điểm ấy đến, thế giới bóng đá sẽ lại hướng về một cái tên quen thuộc, không phải để chờ đợi phép màu mà để chứng kiến cách một huyền thoại lựa chọn chương cuối cho hành trình của mình. Messi hiểu rằng nếu anh tham dự World Cup 2026, đó sẽ là lần cuối cùng, không còn vòng lặp, không còn cơ hội sửa sai, chỉ có một vai trò, người đàn anh dìu dắt thế hệ kế cận, truyền lại kinh nghiệm, bản lĩnh và tinh thần chiến thắng. Và đó có thể là cái kết đẹp nhất. Nhưng nếu không, việc nói lời chia tay sau khi đã chạm đến đỉnh cao cũng là một lựa chọn đáng trân trọng. Thời điểm chốt quyết định đang dần hiện ra, không phải ngay lúc này, nhưng chắc chắn là sau Finalissima, sau bài kiểm tra cuối cùng với chính cơ thể mình. World Cup 2026 sẽ có Messi trên sân cỏ hoặc có Messi trên khán đài. Dù ở vai trò nào, đó vẫn là một khoảnh khắc đặc biệt. Bởi với Lionel Messi, World Cup chưa bao giờ chỉ là bóng đá. Đó là hành trình, là ký ức và là câu chuyện của cả một thế hệ.